Bạn có đang đau đầu vì những vết cào vô ý trên chiếc sofa mới hay tủ gỗ yêu thích do các bác sĩ mèo tinh nghịch gây ra không? Mèo cào là bản năng tự nhiên, giúp chúng rèn móng, giải tỏa căng thẳng. Vậy làm sao để chiều lòng hoàng thượng mà vẫn bảo vệ đồ đạc trong nhà? Ngôi nhà mèo Da Nang 3 đến in đến một Kitty Haven chính là giải pháp. Thiết kế thông minh tích hợp nhà ngủ ấm cúng, giường cào móng bền chắc bằng bìa các tông, cùng đồ chơi hấp dẫn, tạo nên một thiên đường riêng cho mèo. Các bé mèo thỏa sức vui chơi, thư giãn và mài giũa móng an toàn. Còn bạn thì an tâm tận hưởng không gian sống sạch đẹp, mang lại niềm vui và sự hài hòa trong ngôi nhà của bạn với Kitty Haven.